chút về các cái nguyên lý của siêu âm phản âm. Thứ hai nữa là về các cái hình ảnh mà chúng ta có thể thấy được trong cái tổn thương như mô gan khi mà sử dụng siêu âm phản âm và những cái hạn chế của siêu âm phản âm, và nó sẽ trình bày một chút về những cái guideline của năm 2011 khi mà sử dụng siêu âm phản âm và một cái số áp dụng khác của siêu âm phản âm trong các cái tạng khác. Donc qu'est-ce que c'est que l'échographie de contraste? Le principe c'est d'injecter donc un produit de contraste qui est un produit de contraste extrêmement original, qui n'a rien à voir avec le produit de contraste iodé ou gadoliné, qui est constitué de microbules de gaz ces microbules sont entourés dans une membrane de galactose ou de phospholipides. Alors elles sont très petites, elles ont un diamètre de 3 à 5 microns, et vous avez là une vue microscopique du produit de contraste. Về cái bản chất của cái siêu âm phản âm thì là cái thuốc mà cản âm thì nó lại khác hoàn toàn so với là thuốc phản quang iốt và thuốc đấu vòng từ chúng ta sử dụng. Bản chất của nó là những cái vi bóng khí có kích thước từ 3 đến 5 micromet mà được bao bọc bởi một cái màng phospholipid hoặc là một cái màng của galactose khi mà chúng ta có thể nhìn thấy ở trên này, và nó làm tạo ra cái hình ảnh là cản âm khi mà chúng ta sử dụng siêu âm, và đặc biệt là chúng ta đánh giá được cái tính chất mà dầu mạch ở trong cái khối u. Ce produit va être injecté par voie intraveineuse et il va se promener dans la circulation en augmentant la réflexion des ultrasons sur les globules rouges. Donc vous allez avoir une augmentation de l'échogénicité intravasculaire du sang. Và khi mà chúng ta tiêm cái chất cản âm này vào trong cái đường tĩnh mạch ấy, thì nó sẽ đi theo, nó bám vào quanh cái hồng cầu này, và như là chúng ta thấy là nó sẽ làm tăng các hình ảnh cản âm của cái hồng cầu để đi trong cái máu, và do đó chúng ta sẽ có một cái hình ảnh gián tiếp của cái hình ảnh của siêu âm phản âm. Il est important de comprendre que vous allez augmenter uniquement le contraste intravasculaire et qu'il n'y aura pas de diffusion dans le tissu interstitiel comme avec les autres produits de contraste que vous connaissez. Và do đó chúng ta sẽ có một cái hình ảnh mà cản âm nhưng mà của các cái cấu trúc bóng khí, vi bóng khí này nó bám vào hồng cầu và lưu thông ở trong lòng mạch. Alors les différentes firmes pharmaceutiques ont beaucoup travaillé cette technologie, et vous avez là les différents laboratoires qui s'y sont intéressés. Le produit qu'on utilise actuellement, c'est celui de Bracco, sans publicité aucune, c'est le produit de dernière génération qu'on appelle le Sonovu, qui est donc constitué de toutes petites bulles de gaz qui sont entourées par des phospholipides que vous avez ici. Nó có rất nhiều những cái sản phẩm khác nhau, nhưng mà cái sản phẩm chúng tôi đang sử dụng hiện tại là của hãng Bracco, tên là Sonovu thế hệ cuối cùng, và cái cấu tạo của nó là gồm một cái vi bóng khí được bao quanh bởi một cái màng phospholipid. Alors comment est-ce qu'on utilise ça? Eh bien ça se présente sous forme d'une poudre qui contient ces microbules. Ces microbules, et vous allez faire une dissolution de cette poudre dans du sérum physiologique. Il faut le préparer juste avant l'injection, juste avant de faire l'examen pour le patient. On va utiliser 2,5 à 5 ml de solution. Và cái sử dụng của nó tương đối dễ dàng, nó là dưới dạng bột khô và đã chứa các vi bóng khí. Chúng ta sẽ bơm khoảng 2,5 đến 5 ml nước muối sinh lý 0,9%, và chúng ta sẽ tiêm vào tĩnh mạch ngay trước khi chúng ta làm siêu âm. Voilà la physiologie de ce produit et elle est très importante pour vous à comprendre. D'abord, j'insiste sur le fait que c'est un produit qui est uniquement intravasculaire, qui va colorer uniquement les vaisseaux et qui ne diffuse pas dans le tissu interstitiel. Donc vous aurez une appréciation de la vascularisation artérielle et également veineuse des structures. Và như là trình bày về cái cơ chế thì là bản chất của những cái thuốc cản âm này là nó chỉ bám vào cái hồng cầu, và do đó thì chúng ta sẽ có hình ảnh lưu thông của toàn bộ cái mạch máu, tức là bao gồm có động mạch và tĩnh mạch, mà những cái này thì nó lại không đi qua cái khoảng kẽ, và do đó chúng ta sẽ có một cái hình ảnh của tổn thương u nhưng mà gián tiếp bằng cách nhìn vào cái lòng mạch nuôi cho u. Comme c'est des bulles, eh bien elles vont s'évacuer par le poumon. Au bout d'une quinzaine de minutes, ce qui a une conséquence, c'est que c'est contre-indiqué chez les patients insuffisants respiratoires ou insuffisants cardiaques, mais extrêmement sévères. Ça fait qu'en fait, on a très peu de restrictions en pratique.
Và theo lý thuyết thì những cái vi bóng khí này nó sẽ được đào thải ở phổi trong vòng 15 phút. Và do đó một trong những cái chỉ định của nó là những bệnh nhân mà có suy hô hấp và suy tim nặng. Tuy nhiên thì thật sự trên lâm sàng thì những bệnh nhân như này thường rất hiếm. Le fait que ce soit un produit donc intravasculaire qui va être éliminé par le poumon, ça signifie qu'il n'y aura aucune toxicité rénale. Donc tous les patients insuffisants rénaux pour lesquels vous allez hésiter à injecter du produit de contraste iodé ou gadoliné, eh bien vous pouvez utiliser ce produit pour faire leur diagnostic. Ça fait donc beaucoup d'indications. Và một trong những cái lợi thế của siêu âm cản âm đó là nó không gây độc, bởi vì toàn bộ cái này được đào thải qua phổi và do đó nó không có một cái gì gây tắc hại trong thận cả. Do đó sử dụng được cho những bệnh nhân suy thận, tức là giống như là bệnh nhân sử dụng phản quang, thì do đó những bệnh nhân này có thể sử dụng được. Alors il y a quelques réactions allergiques, mais qui sont extrêmement rares, tout à fait exceptionnelles. Ça n'a rien à voir avec les réactions allergiques que vous connaissez avec l'iode ou le gadolinium. Tuy vậy, Ivan cũng có ghi nhận những cái biến chứng về những cái tai biến có thể xảy ra, nhưng mà tuy nhiên nó rất là nhẹ và gần như là không gặp, và nhẹ hơn rất nhiều so với những cái tai biến do dùng thuốc phản quang. En plus du produit, bien sûr, il vous faut un logiciel particulier sur votre appareil d'échographie, mais tous les appareils d'échographie récents ont ce logiciel qui est d'avoir la possibilité de faire une imagerie d'harmonique en inversion de pulse. Donc il va utiliser les harmoniques qui vont être renforcées par le produit de contraste. Et là, on vous montre l'envoi de l'ultrason, et on a mis le produit de contraste, et ne va revenir en fait à la machine que le produit de contraste en intravasculaire, avec plusieurs harmoniques, mais pas l'envoi initial. Và do đó thì ngoài cái việc có thuốc cản âm ra thì chúng ta phải có một cái máy mà có mốt được harmonic. Cái mốt harmonic này có cái mục tiêu là nó chỉ thu nhận những cái tín hiệu thu được do cái thuốc cản âm gây ra. Donc vous allez avoir en fait une visualisation vraiment uniquement des vaisseaux. Và do đó cái hình ảnh mà chúng ta nhìn được là cái hình ảnh và gián tiếp là cái mạch máu của khối u. L'appareil, enfin le logiciel dont vous disposez a en plus la particularité de fonctionner avec une puissance acoustique ou index mécanique qui est très faible. Et ce qui va se passer lorsqu'on met ces petites bulles avec cette puissance acoustique très faible, elles vont se mettre à vibrer comme ceci et c'est ça qui va augmenter le signal du sang. Và do đó khi mà chúng ta thấy rằng là cái máy siêu âm ấy, chúng ta thấy rằng là cái này nó tạo quanh cái hồng cầu, và nó sẽ làm tăng cái hình ảnh, cái kích thước của mạch máu, chúng ta có thể phát hiện được trong khối u. Et dès que vous repassez avec l'imagerie noir et blanc, bien comme vous allez augmenter l'index mécanique, vous allez détruire les bulles. Mais il va toujours rester un peu de bulles de façon à analyser la réentrée des bulles restantes. Và chúng ta sẽ sau khi mà tiêm xong thì là những cái bóng vi bóng khí này nó sẽ tự phá hủy. Donc le protocole, c'est extrêmement simple. Vous allez repérer votre lésion en imagerie noir et blanc, et puis on va injecter 250 ml ou 5 ml en fonction du poids du patient en intraveineux. Et dès que vous commencez l'injection, il faut faire un enregistrement vidéo, parce que votre analyse, elle sera une analyse dans le temps, sur jusqu'à 3 minutes du rehaussement des structures vasculaires. Donc vous allez avoir, comme en scanner et IRM, ce qu'on vient de voir précédemment, une phase artérielle, veineuse et parenchymateuse. Mais à la différence de méthode d'imagerie en couple, vous allez avoir une continuité dans la prise de contraste, alors qu'en imagerie en couple, vous allez faire des temps bien particuliers. Donc là, vous aurez une analyse un peu plus fine, un peu plus réelle, en fait, de la prise de contraste. Về mặt kỹ thuật làm thì nó tương đối đơn giản. Chúng ta sẽ có một cái ống, chúng ta sẽ bơm 2,5 đến 5 ml nước muối vào, và trước đấy thì chúng ta đã phải định vị tổn thương ở trên siêu âm, và sau khi định vị xong thì chúng ta sẽ tiêm vào đường tĩnh mạch, và chúng ta sau khi một phát tiêm xong thì chúng ta sẽ phải lưu ngay dưới dạng video để chúng ta sẽ đánh giá được cái động học của nhóm thuốc, của cái tổn thương u trong vòng 3 phút từ lúc tiêm, và các cái bóng khí này nó sẽ tự phân hủy trong vòng 15 phút sau đó. L'action du produit, c'est 15 minutes, ce qui vous laisse largement le temps de faire l'examen. Là, c'est un peu la même chose que ce que je viens de vous dire, mais vous avez la visualisation de la phase artérielle, veineuse, etc. Và chúng ta sẽ đánh giá được qua thì là thí lực mạch là 30 giây, thì tĩnh mạch 70 giây, thì nhu mô 100 giây và thì mổ là 3 phút.
c'est extrêmement facile. Une fois qu'on en a fait un ou deux, après, c'est vraiment pas un problème, c'est pas chronophage du tout. Vous ferez l'analyse sur le temps vidéo que vous avez enregistré. Alors voilà un exemple de vidéo, c'est un vieux dossier mais peu importe, où vous allez voir l'entrée des bulles, là c'est une tumeur rénale mais également peu importe, et vous avez donc cette analyse continue de la rentrée du produit de contraste dans la lésion. Et en analysant la sémiologie de cette lésion rénale, vous voyez qu'il y a une prise qui est très intense, homogène, qui va remplir de façon centripète la lésion et qui va rester au milieu de la lésion, ce qu'on appelle une cicatrice stellaire centrale, et on peut ainsi évoquer le diagnostic d'oncocytome rénal, qui est une tumeur rénale bénigne. Và đây là một cái hình ảnh một cái tổn thương u ở trong thận. Chúng ta thấy là các cái máu khí nó đi vào bên trong cái thủy động mạch và nó thải dần từ tĩnh mạch, và có một cái sẹo giảm âm ở đây. Và đây là một cái tổn thương u tương đối lành tính. Chúng ta có thể nhìn thấy đậu học toàn bộ quá trình các cái máu khí nó đi vào từ thủy động mạch và tới thủy nguồn. Ce que vous voyez ici, c'est les vaisseaux du rein qui prennent le contraste avec les petites artères interloculaires qui commencent à se remplir. Và cái chúng ta nhìn được đó là cái hệ thống các cái cây mạch máu nuôi cho khối u, bao gồm từ các nhánh mạch và động mạch này sau đến các cái vi mao mạch. Il y a donc les sociétés d'organes qui se sont penchées sur ces évaluations, et le dernier guideline date de 2011, ce qui à mon avis est un peu trop tardif. Alors on va commencer par parler du foie, puisque c'est un peu là notre thème, avec un cas clinique. Donc voici une première personne qui a 48 ans, qui a eu un néoplasme mammaire il y a 6 ans, a priori de bon pronostic. Elle fait des suivis échographiques successifs, et puis d'un seul coup, sur le dernier examen échographique, on va lui trouver une lésion bizarre dans le foie, qui est ici, mal reproduite, c'est un cliché de l'extérieur. Et évidemment, on est extrêmement inquiet, on se dit, mince, ça risque d'être une métastase hépatique. Et on va lui proposer tout de suite de faire l'examen avec injection de produit de contraste. Et voilà l'examen que je vous présente ici. Et en regardant simplement cette vidéo, eh bien, on est capable de rassurer la patiente et de lui dire il y a une prise de contraste très intense, très homogène, et vous allez avoir un aspect ISO à la fin de l'examen, il n'y aura pas de washout. C'est une caractéristique des hyperplasies nodulaires focales. Donc pour cette patiente, je n'ai pas besoin de faire scanner IRM, je suis sûre que ce n'est pas une métastase hépatique. Đây là một cái bệnh nhân 48 tuổi, bệnh nhân này đã được ung thư vú và đã mổ được 6 năm. Sau đấy thì bệnh nhân được theo dõi thường xuyên, thì trên một lần theo dõi thì đã phát hiện được một cái tổn thương giảm âm ở trong nhu mô gan. Sau đó thì bệnh nhân đã được chỉ định siêu âm cản âm. Trên siêu âm cản âm chúng ta thấy rằng là cái tổn thương này nó ngấm thuốc rất mạnh vào cái thìy, các cái thìy mà có mạch máu, có thìy động mạch và tĩnh mạch. Tuy nhiên nó lại không có dấu hiệu thải thuốc sớm của thìy muộn, và nó tồn tại giống như là nhu mô gan. Và do đó thì trong trường hợp này thì đây là một cái chẩn đoán được đưa ra của cái HNF trên một cái nền gan lành, và trong trường hợp này thì có thể trả lời luôn cho bệnh nhân là cái này là một cái tổn thương lành tính và không cần thiết phải chụp cắt lớp hoặc tổn thương. Donc il a été défini une sémiologie pour faire les diagnostics différentiels en 2 phases, avec une première phase d'analyse précoce, donc pendant le temps artériel, et puis une sémiologie différente pour la phase plus tardive veineuse. Donc vous voyez très bien que là-dessus, il n'y a pas du tout un rehaussement identique entre les lésions les plus fréquentes qui vous posent problème à la phase précoce, et puis vous avez également en phase tardive des caractéristiques qui vous permettent de différencier les différentes pathologies que vous pouvez rencontrer. Donc vous arriverez en théorie à différencier très bien l'angiome, la HNF, des localisations secondaires. Và trên cái hình ảnh của siêu âm cản âm của cái thìy động mạch và cái thìy muộn ấy, chúng ta có thể thấy được là cái thìy động mạch và các cái động học ngấm thuốc của các cái tổn thương lành tính và cái tổn thương ác tính nó khác nhau. Tuy nhiên là một cái angiom chúng ta nhìn thấy rằng cái tổn thương nó có xu hướng ngấm thuốc từ ngoại vi và đi vào trung tâm và đồng nhất, hoặc là cái tổn thương các sản thể nốt thu chú, hoặc là những cái u tuyến, hoặc là kể cả ung thư tế bào gan biệt hóa thì nó cũng có tính chất tương tự. Đối với cả những cái tổn thương mà ung thư tế bào gan mà không biệt hóa hoặc di căn hoặc là thực vật ấy, chúng ta sẽ thấy là nó ngấm thuốc từ ngoài vào trong mà không theo trật tự nào, xu hướng ngấm thuốc từ bên ngoài và có hình ảnh thải thuốc ở thìy muộn.
Alors sur la phase tardive, on va retrouver un peu les caractéristiques qu'on a décrites dans le topo précédent, à savoir le washout, qui est tout à fait caractéristique, comme vous le voyez ici, toutes les lésions qui le caractérisent, des lésions malignes. Và do đó cái dấu hiệu thải thuốc thì muộn nó là cái dấu hiệu quan trọng để chúng ta nói phân định đây là một cái tổn thương u có tính chất ác tính. Donc là, c'est simplement le résumé de la sémiologie de base pour ces analyses. Đây là cái hình ảnh tổng hợp các cái hình ảnh tổn thương u lành và u ác theo cái độc phẩm thuốc của thuốc phản ứng. Alors on va regarder quelques dossiers rapidement. Toujours une dame qui a eu un cancer du sein et on lui découvre en imagerie noir et blanc cette formation qui est extrêmement inquiétante, qui apparaît également quand même avec un vaisseau central. Đây là một cái bệnh nhân mà có cái ung thư tiền sử thư vú và trên siêu âm chúng ta phát hiện ra một cái nốt này tăng âm và có một cái mạch máu ở đi về bên trong, và do đó thông thường thì ta sẽ nghi ngờ đây là một cái tổn thương thứ phát của ung thư vú. Donc on a besoin évidemment d'être plus confiant puisque l'image noir et blanc elle est quand même assez inquiétante malgré que le Doppler le soit un petit peu moins. Eh bien vous voyez en image figée à l'injection de produits de contraste, vous avez le remplissage avec le vaisseau central et progressivement on va avoir une prise de contraste homogène, très intense et avec le temps tardif une disparition de la lésion par rapport au reste du parenchyme. Là, je peux également affirmer que c'est une hyperplasie nodulaire focale et que ce n'est pas une métastase. Khi mà sử dụng thuốc cản âm thì chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh nó các cái chất cản âm nó đi vào từ ngoại vi vào trung tâm và nó đồng nhất ở các cái thì động mạch và nó đồng nhất với cả pneumogan ở cái thì muộn, và do đó chúng ta có thể nói được rằng đây là một cái tổn thương có tính chất lành tính, tức là một cái HNF. Voilà son diagnostic. Autre dossier. Une personne qui a eu un cancer du poumon et sur son contrôle échographique, évidemment, vous voyez tous cette formation hypoéchogène extrêmement inquiétante. Một bệnh nhân mà có ung thư phổi và trên cái sàng lọc chúng ta thấy là ở phía gan nó có một cái khối giảm âm ngay phía bờ gan. Donc avant d'aller plus loin, on va lui proposer de faire l'examen avec injection de produits de contraste. Et là, vous retrouvez une caractéristique que vous connaissez bien, puisque vous allez avoir une prise de contraste périphérique et un remplissage centripète de la lésion qui vous fait le diagnostic de angiome. Và trên cái hình ảnh này chúng ta thấy là nếu mà ở cái siêu âm đen trắng thấy nó rất là nghi ngờ bởi vì nó giảm âm. Tuy nhiên khi mà sử dụng thuốc phản âm chúng ta thấy rằng cái tổn thương này nó có xu hướng từ ngoại vi vào phía trung tâm, hướng ở ngoài viền và đi dần vào ở phía trung tâm, và trong trường hợp này chúng ta sẽ đưa ra chẩn đoán là đây là một cái u máu lành tính. Alors encore un autre cas où c'est une découverte fortuite, c'était des douleurs abdominales et vous voyez qu'il y a une grosse formation hyperéchogène à l'intérieur du foie, c'est très inquiétant quand même. Đây là một cái hình ảnh mà có một cái khối tăng âm phát hiện ở trong pneumogan một cách tình cờ trên một bệnh nhân đau bụng. Donc la prise de contraste là, elle va être un petit peu hétérogène, hein, donc on peut éliminer l'hyperplasie, on va éliminer également l'angiome en théorie. Ça devient plutôt vers la catégorie, les catégories de la droite de la diapositive. Và trên cái hình ảnh này chúng ta thấy là nó có cái tính chất hướng thuốc, nó không giống của những cái angiome và những cái HNF chúng ta đã nhìn vừa rồi. Avec un aspect qui est un petit peu hypo par rapport au reste du foie à la fin de la procédure. Và ở cái thì muộn chúng ta nhìn thấy nó lại hơi giảm âm hơn so với ở những mô gan xung quanh. Et là, on est dans une catégorie d'incertitude où il faudra sûrement faire une ponction biopsie, puisque ça peut correspondre à deux entités, adénome ou un CHC bien différenciés. Mais c'est vrai qu'elle n'avait pas de critères de washout vraiment très intense dans les choses qui sont malignes, avec un haut degré de malignité. Do nó không có cái tính chất là thải thuốc thì tĩnh mạch, do đó chúng ta trong trường này nghĩ tới hoặc là một cái adénome hoặc là một cái HCC và thể việt hóa. Et comme rien n'est à 100% en médecine, finalement, le diagnostic à l'impact était angiomyolipose, ce qui nous a beaucoup étonné. Và kết quả giải phẫu bệnh cuối cùng trả lời trong trường này là một cái u mạch cơ mỡ. Un patient qui a un cancer du poumon, et voilà son examen échographique de démarrage en fait de son traitement. Une multitude de formations hyperéchogènes.
Và đây là một cái trường hợp bệnh nhân mà có ung thư phổi và trên khi siêu âm gan chúng ta thấy rất nhiều những cái nốt tăng âm rải rác toàn bộ nhu mô. Et de façon surprenante, elles disparaissent au cours de l'injection de produits de contraste et à la fin on ne les retrouve plus du tout. Và khi mà sử dụng siêu âm phản âm để chẩn đoán thì chúng ta thấy rằng nó gần như là nó tính chất đồng nhất là nhu mô gan xung quanh. Donc ça réagit comme le foie et des plages de stéatose. Vous savez que la stéatose peut être en carte de géographie ou peut être parfois, mais c'est une forme rare de stéatose nodulaire disséminée dans le foie. Và do là có tính chất ngấm thuốc giống hệt với nhu mô gan thông thường thì cuối cùng đây là một cái tổn thương mà nhiễm mỡ gan lan tỏa dạng nốt. Voilà un dernier dossier, donc une dame qui a un cancer de l'ovaire, à qui on voit lors de son point de départ, je crois, de son traitement, cette formation-là. Đây là một bệnh nhân khác là bệnh nhân có một cái ung thư buồng trứng và chúng ta thấy có một cái tổn thương ở phía ngay sát bào gan. Alors tout de suite, vous comprenez qu'il y a, en particulier à la phase tardive, un washout qui est tout à fait caractéristique. Và khi mà ở cái thì muộn chúng ta nhìn thấy nó có hình ảnh giảm âm, tức là có hình ảnh washout, thì chắc chắn đây là một tổn thương có tính chất ác tính. C'est typiquement la métastase hépatique, ou une lésion gravement maligne. Và trường này là một cái di căn hoặc là một cái tổn thương ác tính. Ça aurait pu être un CHC peu différencié également, mais vu le contexte, comme il n'y avait pas de cirrhose, c'était plutôt des localisations secondaires. Alors dans les cas de cirrhose, on vient de parler des cirrhoses, il reste le problème des nodules de régénération qui peuvent évidemment vous poser des problèmes diagnostiques. Ils vont avoir des caractéristiques en échographie de contraste, à savoir pas de rehaussement à la phase artérielle, ils sont hypovascularisés, un rehaussement progressif, et puis tardivement, vous aurez un rehaussement et aucun washout dans la lésion. Đối với những cái tổn thương các cái nốt tân tạo ở trên cái nhu mô gan sơ ấy, chúng ta trên cái siêu âm phản âm chúng ta để thấy những cái nốt này nó không ngấm thuốc vào thịt động mạch, tuy nhiên nó sẽ ngấm thuốc mạnh vào cái thịt tĩnh mạch và nó sẽ đồng nhất với nhu mô gan ở xung quanh một cái thịt muộn và không có dấu hiệu washout. Donc voilà, on a rajouté au schéma récapitulatif de tout ça ces nodules de régénération. Và đây là đặc trưng hình ảnh của những cái nốt tân tạo nhu mô gan. Ce qu'il faut retenir pour l'interprétation, c'est en fait extrêmement simple. C'est dès que vous avez un washout, il faut s'orienter vers une lésion hautement maligne. On peut ne pas avoir de washout dans un CHC bien différencié, donc qui est théoriquement un peu moins grave. Mais dès qu'il y a un washout, c'est des localisations secondaires ou quelque chose de très agressif. Và do đó một khi xuất hiện những cái tổn thương mà có thải thuốc ở cái thịt muộn thì chúng ta có thể đồng nghĩa được đây là cái tổn thương ác tính. Voilà une masse hépatique qu'on a bien vu en imagerie noir et blanc, et puis à l'injection de produits de contraste, bien vous avez ici là encore ce washout. Đây là những cái tổn thương mà chúng ta thấy là nó ngấm thuốc mạnh ở phía thịt động mạch và có hình ảnh washout ở cái thịt muộn. Donc lésion très agressive, voilà son examen scanner. C'était évidemment une localisation secondaire, cette fois-ci je crois d'une tumeur neuroendocrine. Và do đó thì đây trên hiển các lớp sau đấy thì gợi ý đến một cái tổn thương này là một cái tổn thương di căn. Donc les guidelines 2011, qui à mon avis sont trop anciennes, puisqu'on est évidemment en 2017, il est dit que pour les lésions de toute petite taille, le scanner et l'IRM, c'est sûrement mieux. Reste, je ne suis pas sûre que ce soit exact. Que c'est une application qui est réservée au foie sain, je ne suis pas d'accord non plus, puisqu'on peut très bien avoir des diagnostics de nodules de régénération. Rappelez-vous que le washout est le critère fondamental du diagnostic. Elle peut vous éviter la biopsie et elle peut éviter d'avoir recours aux imageries plus lourdes en couple. Vous pouvez également, et là c'est une indication qui est sûrement intéressante pour vous puisque vous faites des évaluations post-thérapeutiques, vous pouvez évaluer après chimiothérapie l'évolution des choses, ou encore contrôler une récidive de CHC après radiofréquence, vous aurez une prise de contraste dans la tumeur. Et vous pouvez également contrôler un TIPS, être sûr qu'il est bien perméable et qu'il n'y a pas de thrombose. Tiếp theo tôi nói một chút về cái chỉ định của siêu âm cản âm đối với trong cái guideline của 2011, nó đã khá lâu rồi. Thì thứ nhất là những cái này thì không áp dụng cho những cái tổn thương nhỏ dưới 1 cm, bởi vì tổn thương nhỏ thì cái ưu thế của các lớp và tổn từ lớn hơn rất nhiều.
hai nữa là sẽ sử dụng cho những cái nhu mô gan lành chứ không dùng cho gan sơ. Tuy nhiên cái này thì tôi cũng không đồng ý lắm. Và cái thứ ba nữa là cái dấu hiệu washout, tức là cái dấu hiệu thải thuốc, là cái dấu hiệu chính mấu chốt để chúng ta phân biệt đâu là tổn thương lành và tổn thương ác tính. Và một số các trường hợp thì có thể là cái sử dụng siêu âm cản âm để thay thế cho một cái sinh thiết. Và cái chỉ định sử dụng của siêu âm cản âm thì có thể đánh giá như cho những trường hợp mà bệnh nhân đã được điều trị các cái khối u gan sau động mạch hoặc là đã được điều trị bằng sóng tần, hoặc chúng ta có thể điều trị, chúng ta có thể chỉ định để đánh giá những cái thông của sau khi đặt tip xem có huyết khối hay không. On va passer ça. Un dernier dossier. C'est facile maintenant, vous savez tout ce que c'est. Il y a un beau washout au temps tardif, donc ce sera une localisation secondaire dans ce cas-là. Mais c'était une métastase dite hypervasculaire d'un carcinome neuroendocrine. Đây chúng ta thấy một cái tổn thương u mà nó tăng âm này, không có dầu mạch lắm thì có thể chúng ta nghĩ là tổn thương lành tính. Tuy nhiên trên cái siêu cản âm thì ở cái thì chúng ta ở cái thì tĩnh mạch và thì muộn chúng ta thấy cái dấu hiệu thải thuốc, và đây là dựa vào dấu hiệu này chúng ta nói đây là một cái tổn thương ác tính, và đây là một cái tổn thương carcinome thần kinh nội tiết của cổ tử cung, tổn thương có tính chất di căn. Un autre aspect de ce type de procédure, lorsque vous avez des gens qui sont en évaluation métastatique, eh bien assurément l'échographie de contraste va vous permettre une meilleure extension locale, c'est-à-dire que dans cette personne-là qui je crois avait un néoplasme du sein, l'imagerie échographique standard avait détecté 3 lésions, le sonovu en a détecté 13, ce qui évidemment change complètement l'attitude thérapeutique. Và ngoài ra thì đối với siêu âm cản âm nó có một lợi thế so với siêu âm thường là ở một cái ca khác trên một cái bệnh nhân di căn của ung thư vú đã biết, thì trên siêu âm thông thường thì chúng ta chỉ thấy được có 3 cái nốt tổn thương. Tuy nhiên khi mà chúng tôi sử dụng cái siêu âm cản âm thì chúng tôi đã nhìn thấy tận 13 cái nốt, và rõ ràng giữa 3 và 13 nốt thì nó sẽ thay đổi luôn cái chiến lược điều trị cho bệnh nhân. Alors évidemment, l'imagerie en couple aurait pu donner aussi cette information, bien que le scanner, je pense, aurait eu du mal à voir des toutes petites lésions. Và do đó thì là cái vai trò của siêu âm cản âm trong trường này thì nó cũng giống, giá trị của nó y hệt giống như là cái sử dụng cắt lớp của khổng tử. Alors, il fallait parler du foie, donc je vous ai parlé du